Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của mình. Hôm nay mình xin chia sẻ cho các bạn một bí kíp để nấu món sườn ram mặn. Món này thì mình sẽ chia sẻ cho các bạn để thịt của mình không bị khô nè, mọng nước nè, mà ai cũng có thể làm được luôn nha. Bây giờ thì cùng mình vào bếp thôi. Nguyên liệu chính của mình ngày hôm nay gồm có 700g thịt cốt lết, gia vị sẽ có là bột ngọt, ngũ vị hương, bột năng, sữa đặc, nước tương, nước mắm, muối, hành, tỏi và cuối cùng là sả. Bây giờ thì cùng mình sơ chế nguyên liệu thôi. Đầu tiên thì mình sẽ bắt đầu phần sơ chế thịt ha. Ở đây mình đã chuẩn bị một cái thau nước như vậy và mình sẽ cho nước muối vào. Mình sẽ cho thịt vào đây để ngâm trong vòng là 10 phút với lại nước muối pha loãng ha. Sau đó thì mình sẽ đi rửa lại bằng nước sạch sau nha. Bây giờ mình sẽ cho thịt vào đây. Mình sẽ ngâm trong vòng là 10 phút ha. Bây giờ thì trong lúc chờ ngâm thịt thì bây giờ mình sẽ bắt đầu chuẩn bị sơ chế những cái nguyên liệu khác nha. Tiếp đến thì mình sẽ băm sả nha và cắt sả. Sả này thì mình sẽ đập dập trước để cho nó thơm ha. Sau đó mình sẽ cắt khúc. Mình sẽ cắt từng khúc như vậy. Và mình sẽ lấy một đoạn nhỏ của sả để mình băm nha. Để tí nữa mình sẽ ướp chung với thịt. Hành và tỏi thì mình cũng sẽ băm luôn ha. Sau khi mà ướp thịt với nước muối pha loãng được 20 phút thì bây giờ mình sẽ đổ nước ra ha. Mình sẽ rửa lại bằng nước sạch. Cho vào đây một ít chanh. Mình sẽ chà sát để cho nó khử được cái mùi tanh của thịt luôn. Tiếp theo thì mình sẽ bắt đầu là đập thịt nha. Đây cũng là một phần quan trọng để cho cái thịt của mình nó sẽ thấm đều gia vị hơn nè, cũng như là ngon hơn ha. Mình sẽ đập đều hai mặt thịt luôn nha. Như vậy là được rồi nè. Đó, mình sẽ đập như vậy là được rồi ha. Mình đừng có đập mạnh tay quá nha. Mình cứ làm như vậy cho đến hết thịt luôn. Tiếp đến thì mình sẽ thắng đường ha. Và mình sẽ cho vào đây là 2 muỗng canh đường nha. Và mình sẽ chờ cho cái đường của mình nó tan ra và nó sẽ có cái màu hơi vàng vàng ha. Khi mà đường của mình nó bắt đầu vàng như vậy thì các bạn nhớ tắt bếp nha. Đừng để bếp lâu quá thì cái đường của mình nó sẽ bị cháy điên lên ha. Và mình sẽ lắc qua lắc lại. Nó vàng như vậy nè. Đó, nó vừa vừa như vậy nè. Khi mà mình tắt bếp xong mình để cái chảo nóng là nó sẽ màu lên, nó đẹp liền ha. Và bây giờ mình sẽ cho vào đây là khoảng 1 muỗng canh dầu ăn. Và mình sẽ cho vào một ít hành tỏi ha. Trộn đều lên. Và cho vào đây là khoảng 4 muỗng nước nha. Mình cho vào đây một ít nước. Và mình sẽ để nguội nha, chờ cho cái nước đường này của mình nó nguội thì mình sẽ ướp với thịt ha. Tiếp đến thì mình sẽ ướp thịt luôn ha. Đầu tiên mình sẽ cho vào đây là 1 muỗng nước mắm nha. 1 muỗng canh nước mắm. 1 muỗng cà phê bột năng nè. Mình cho bột năng vào đây thì để cho cái thịt của mình nó sẽ mềm hơn ha. Và 1 muỗng cà phê, nửa muỗng cà phê chứ, nửa muỗng cà phê bột ngọt nha. Nửa muỗng cà phê muối nè. 1 muỗng cà phê nước tương. Không thể thiếu đó là ngũ vị hương nha. Ngũ vị hương thì mình sẽ cho là nửa muỗng nha. Và cuối cùng là mình sẽ cho sữa đặc vào. Sữa đặc sẽ giúp cho thịt của mình nó sẽ mềm hơn ha. Mình sẽ cho vào đây là 1 muỗng sữa đặc. Sau đó là các bạn sẽ xoa đều, trộn đều cái phần thịt của mình lên cho nó thấm đều gia vị lên ha. Mình sẽ ướp thịt trong vòng là 30 phút nha. Để cho thịt của mình nó ngấm đều hết tất cả các gia vị. Còn bạn nào mà muốn thịt của mình nó mềm hơn nè, ngấm đều hơn á, thì mình sẽ ướp lâu hơn, tầm 1-2 tiếng hoặc là để qua ngày cũng được ha. Bây giờ là cái phần nước đường của mình nó cũng đã nguội rồi nè. Mình sẽ cho vào cái phần thịt ướp của mình ha. Để cho nó tạo màu lên cho nó đẹp nha. Và mình sẽ chia sẻ cho các bạn thêm một cái bí kíp nhỏ của mình. Đó là mình sẽ cho vào đây một ít cái sốt ướp thịt nướng. Thì khi mà mình ram lên á, cái thịt của mình nó sẽ ngon và giống như là
thịt nướng ở ngoài hàng vậy đó. Đó, nó sẽ màu liệp lên ha. Mình sẽ dùng ở đây là nửa cái phần sốt ướp thịt này ha. Mình sẽ chờ thêm khoảng là 10 phút nữa là lúc đó là thịt của mình nó đã thấm đều hết gia vị rồi và mình đã có thể bắt đầu là chiên thịt được rồi nhé. Trong khi chờ ướp thịt thì mình sẽ bắt đầu làm nước chấm ha. Mình sẽ pha nước chấm để tí nữa mình ăn kèm luôn nha. Mình sẽ cho vào đây là 4 muỗng canh đường. Tiếp đến mình sẽ cho vào đây là 4 muỗng canh nước mắm nha. Và 4 muỗng canh nước lọc luôn. Mình sẽ khuấy đều cho cái hỗn hợp này nó tan đường ra ha. Sau đó mình sẽ vắt chanh ha. Chanh mình sẽ dùng 3 lát nhỏ. Và mình sẽ cho cái hỗn hợp nước cốt chanh này vào trong cái mắm đường của mình ha. Khuấy đều, khuấy tan. Và cuối cùng mình sẽ cho ớt và tỏi xay vào nha. Khi mà các bạn cho ớt và tỏi xay vào cuối cùng như vậy á, thì cái phần ớt của mình nó sẽ nổi lên trên, nó sẽ đẹp hơn ha. Đó. Vậy là chén nước mắm của mình đã hoàn thành rồi. Nhìn rất là hấp dẫn đúng không mọi người? Mà trước khi mà mọi người bắt đầu phần chiên thịt á, thì cái phần mà hồi nãy mình ướp á, mình bỏ sả đập dập vào ở trong cái phần thịt á, thì các bạn nhớ lấy ra giùm mình nha. Các bạn lấy ra, đừng có cho vào ngay nha. Nếu không là khi mà mình chiên lên thì nó sẽ dễ bị khét ha. Mình thấy là dầu ở hai bên cái đũa mình nè, nó bắt đầu nó nổi với bọt lên rồi vậy nè, là bắt đầu là mình sẽ cho thịt vào là vừa rồi ha. Mình sẽ để lửa nhỏ nha, đừng để lửa quá to, nó sẽ cháy thịt. Để lửa vừa thôi. Và cái phần nước ướp thịt hồi nãy á, mình cũng sẽ đổ vào luôn ha. Để cái phần thịt của mình á, mà các bạn muốn mà cái màu nó đẹp hơn nữa, nó đậm hơn nữa á, thì mình sẽ cho vào đây là một ít caramel ha. Như vậy thì cái màu thịt của mình lên nó sẽ đẹp hơn ha. Và trong lúc các bạn ram thịt vậy nè, thì cái phần nước của mình nó sẽ nhanh bị cạn, thì các bạn nhớ cho mình thêm vào đây là một ít nước, thì thịt của mình nó sẽ không có bị khô ha. Bây giờ là khi cái thịt của mình nó đã bắt đầu nó chín đều rồi nè, nó vàng đều, thì mình sẽ cho vào đây là hành tỏi băm cái phần còn lại ha. Mình sẽ cho vào khúc gần cuối như vậy để cho cái hành tỏi của mình nó sẽ giúp cho cái thịt của mình nó thơm hơn ha. Bây giờ là các bạn có thấy không, cái màu của thịt của mình lên nó đã vàng đều rồi nè, nó bắt đầu thơm lên rồi, thì cái phần cuối này nè mình sẽ cho cái phần sả đập của mình vào thì nó sẽ càng thơm hơn nữa ha. Cho vào đây cái phần sả đập dập của mình nha. Sau khi mà mình thấy là hai mặt của mình nó vàng đều và cái nước sốt của mình nó bắt đầu sệt sệt lại nè, các bạn đừng có rim cho nó cạn nước sốt luôn nha, như vậy thì thịt của mình nó sẽ dễ bị khô ha. Đó, mình sẽ để lại một ít nước sốt như vậy. Và bây giờ mình sẽ gắp thịt ra ha. Và cái phần nước sốt này nè, các bạn chan cơm lên ăn cũng rất là ngon nha. Vậy là món thịt ram của mình đã hoàn thành rồi. Bây giờ thì cùng mình thưởng thức nha. Mình sẽ ăn trước với cơm ha. Mình sẽ ăn với một miếng thịt trước ha. Các bạn có thể thấy được là cái miếng thịt của mình nè, nó rất là mọng nước luôn, nó không bị khô nha. Ăn vào cắn vào nó rất là mềm luôn. Và nó rất là thơm cái mùi sả nè, cũng như là cái mùi hành phi, tỏi phi á. Và khi mà mình chan với nước mắm chua ngọt vào á, nó càng dậy cái mùi thịt của mình lên nha. Xong rồi nó hòa quyện thêm một chút là chua chua, ngọt ngọt, mặn mặn, cay cay của cái vị nước mắm nữa nè. Cùng với lại cái vị thịt mà mình ướp á, nó hòa quyện với nhau, ăn rất là thấm luôn nha. Nếu mà các bạn nào mà không có thích ăn nước mắm hoặc là không muốn làm nước mắm á, thì các bạn có thể sử dụng nước thịt luôn nha. Đây, cái chén nước thịt mà mình kêu các bạn hồi nãy là đừng có chiên mà cạn nước luôn. Mình sẽ dùng một ít nước thịt này nè, mình chan ăn với cơm rất là bắt cơm luôn á. Mình đảm bảo mà bạn nào mà ăn vô là dính liền. Bây giờ mình sẽ thử qua nha. Mình sẽ chan một ít nước thịt vào trong cơm. Đây, các bạn thấy không?
Nước thịt này nó óng ánh, nó rất là đậm luôn, đậm màu. Chan và rưới vào đây ha. Cái nước thịt của mình á, nó đậm đà nha, mà nó thơm nữa. Nó có nè, cái mùi của sả, mùi thơm của sả nè, rồi cái mùi thịt nướng mà hồi nãy mà mình có chia sẻ cho các bạn cái bí kíp mà để cho thịt của mình nó thơm và nó mềm hơn á. Nó đậm đà và nó thơm hơn, nó quyện hơn. Mình nghĩ là các bạn nào mà thích ăn với cơm á, chan với phần nước thịt này thôi là nó cũng đã bắt cơm lắm luôn rồi á. Và các bạn có thể lựa chọn một trong hai loại nước chấm này để sử dụng nha. Ok, clip mình cũng đã dài rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi đến cuối clip. Nếu mà các bạn thấy hay thì nhớ cho mình một like, một share và một comment nha. Ok, tạm biệt các bạn và hẹn các bạn vào những